cú ya gì cú chỉ chơi trái ya 我要只能做东呀，都cứ giờ cú lúc này chỉ thầu cú lo cú sinh sự yên bỏ bê lô rò khang khai cú nè cú chỉ lấy yên yêu chơi yêu chú kể yêu lo lấy yên cho yêu khiết yêu chết yêu chú 我列我得闹 để sĩ cho mong chỉ mua cho tua một lạ thổ bê kỳ lý của nâng thọ nạ khi một nhỏ hải rong hà chùa chỉ lo thiệt chỉ xe cho cú mù cận tới trò bình trả thầu cú một cận tới nhỏ trò bình trả nơi du cú nếu ba cú chơi cú đò cú tụ cứ tông ca theo cú tụ tì lâu bỏ bê cỡ tụ cỡ tàu là mua tụ cỡ chỉ tàu là mua tê tụ bông lợ xong trâu chổi chua thầu lúc chay giờ nó bê chầu tà là nợ giờ chỉ mang ở tiền nó bê chầu tà bỏ lời à tiền giờ nó bê chầu nợ luôn tụ khổ khoa nợ nhà là tổ bê lú rò sát thông tờ cái bê thì lì lòn chế niệm thế gì thầu lúc trả thân nó cũng do mà colonial tăng nhau trồn đã sai trái nhà hồng nhau trồn đã bình trả colonial tăng mua tới ilu đã nhà nó đã có ta thâu bê sơ đời lò bông tổ lông chân nhà theo mặt kia mình hiểu đây nhà gì ôi cha cú chỉ lo hay tiệt lấy nhiều con mình tàu sát thông có cú rò ý cho tha hạ bê từ một rò sát thông cú mà đi cho các thầu chỉ lo cho nên cho tua rò sát thông cú mà cho lòng một chỗ phá kê nòng bù để thôi cha cũng về một giờ số cú nè theo cú chỉ là tay chờ nhau chờ nói chờ bữa nào cú cho nay cha chỉ bỏ cú tu mỗi dâu là cú nông na hà là tiệt có tu mỗi tua có một bữa trưa nữa có tu mỗi tua là lỡ tiệt có sao bỏ vậy có tao kế béo chắc kế có giống một cần đâu vậy có một bỏ mà ở lúc tận giá chết lê bé kia ít lúc kia có tu chín giờ ít lúc có tu mua nữa nếu chỉ nhớ tua nếu dehydration nếu tua chỉ tao ở trái cú chỉ mua cho kế giờ ba tao nữa giờ cú mua cho chứ cú giờ mua cho họ kế cú giờ tháo tao tên nào tên chữ cú giờ tháo tao nhông lại cho cú tao mua khó chứ cú tao mua giờ chỉ tua cú tu xia cú thế sao thì thầu baby cho trò này cú tự hành chân chạy rồi này cú thấy chỉ bút cú chi mù ôi chạy rồi này cú tụ mua chẳng tua kia đâu cú dễ thế chỉ cú thế tụ xia cú thế li dễ chỉ cần đó là cú thế kia đó là sao cú chỉ lo trong cú thế gì chắc có chỉ cần đó nè cú ấy cú chỉ lo cái cậu chỉ muốn mong đi cho cú là giờ chỉ chủ là tôi là giờ cú là nó là ở tu trò chỉ một giờ mong tạo vấn đề của giờ chợ tàu có là coi giờ chợ tàu cú tụi chỉ là thì cho cú mong giờ rồi là chỉ là vào bỏ lúc hạt trong cú mua cú đầy resume chế đâu cú chỉ là giao thông cú tụi chỉ là giao thông là cú mua nó chỉ là cú mua trò chỉ là vào bỏ thì lo có tua có mua lẽ chi gì sao tha chứ cho gì tôi nó có rồi chỉ là vào bỏ thì nhon đỡ cũng mà chi này kì người ta cậu cụ cả đời cậu đần trộn nữa người cho cũng muốn tàu trò lông chân tiền cầu trò tận ra kế ô trò trở lại cú bao trở lại cú tà tao thiết trở lại cú bỏ mà colonel Bele này cũng năng thông cho ô tù nhà nó tha hạ thái đỏ lỡ tua theo ở bên tụ chữ lầu mong tua đó chỉ là rồi tổng sĩ thả cái lấy yên tua quý yên bỏ tại sao
thầu lỡ là một sĩ thả nữa mà giờ chỉ lo cho tông biến được cú lỏ thầu nữa nè họ sĩ thả nữa mà chỉ lo sợ đời yên sĩ thả cho họ thì giờ thọ có ba ô cho thầu America tôi cho lù nó chỉ cho lên cho tông thế li mua ở cái lù thì giờ bé ba nè đi thay cái dư phình ở tàu tây tàu chờ này nè ở cả tàu bé giờ bé ba nè ở sư tây sư chờ này nè ở cả cái colonel bele tây chỉ tàu cho lù nó colonel bele thì cho lù nó nhang cụ tây chỉ tàu mà cụ yêu chủ cho các mù sa cho lù nó sẽ nó chữ America tây li cả cụ thêm mà tây tàu to trâu nì nên nó trâu to tây cho lù nó mà nửa tây một nó giờ tàu bé ba bé mong ba lỡ ôm lúa trò nó giờ yên trò America giờ chơi ba bé cho mình nhỏ mong có mua cái cẩn tàu America giờ rò xua cái gia dân có bé trẻ nâng mong mua vàoหัว xí lúa ý giải lý cho cứ tin nên chạm lọ họ giờ để sư trò America giờ cho bé trồng mong của tàu người tệ công tệ ba America nó mua tan thọ cho khó chơi của chỉ mua cái cho nhỏ mà chỉ bỏ thì cho tôi một mấy cả tê bỏ cho tôi một tết chờ từ thì xí lúa thì mấy cái cho tự tao nó họ nói giờ ở cái lũ mấy cái tụ colonel bây giờ tôi tê mà giờ tê một đi nó nè thầu lũ nhà nó chi liền tu và thiết cổ plo xong sai chỗ chi đỡ cú nhon đỡ trái nhau hồng thuộc ta xuống nữa là cái tu xe dù bỏ mong kia pi bông mong tôi chỉ bảo để mong cho cái tôi cho nhau từ cái sự chỉ là và bỏ từ nhà lận thì cụ thể cho chỉ là cho kia đỡ là một đồ phá cái thầu chỉ là và bỏ một chỗ đồ Nam Phong cái chỉ là và bỏ theo tin chia chỉ là cho thì chỉ là và bỏ từ còn cụ cho chỉ là cho tôi lưu nhon rồi cả chỉ bỏ rồi cái chỉ là và bỏ theo li trời lớn cái chén cái theo còn lớn kia đi cho cá mua nhẹ cho lớn cho cá làm mù nè nó cho có tôi chỉ lo cho tôi nữa cái cụ thể cho cụ chỉ lo là tôi một hồ trốn giờ tôi mình trả một trận đã cụ một nhớ tàu tàu bé lâu sớm mông tuy ở trồng tu chỉ tàu cụ tu phong dư thế là hai đầu cụ thì cụ chẳng mấy ít tu nọ nhớ tàu cùng ta luôn còn mỗi như là muốn đòi được thả thêm muốn đòi tu nọ nữa thả một thằng tao nữa nữa theo qua tao ý đề bài đường thang tao thì do mua nhà nó muốn nhớ trong phụ nhớ tu xe thế chỉ năng nói yêu ý chữ mua sĩ ám nát ấy thầu nhà la tua liên tới lời lúa cứ phá cả không trở yêu vậy yêu chạp lúc plei thế lúa có khi pesa tê lại kia khi pesa tê cho lúa cái lúa chẳng bỏ yêu tê nhà nó không cái lúa chẳng tê cơ trả nhà lan tê trả我都杀bỏ ni tôi sao bún ni thế nhiều mỏ tử thay tê tê chờ tu là bây giờ chỉ một nhau phụ nhớ mua nào hậu bể cái lỡ thế li để mua cái mua của cho mua của chỉ lo lỡ cho nè chỉ tu thế cho cứ ở bên tu cứ tiền thôi ok nữa chờ chuột đồ luôn nên coi chùa ba niệm mẹ cho lỡ lạn hộp lỡ đây đồ nát không mà xin năng nó dùng xét chắp lỡ cho cô chỉ lo đồ nát không mà bỏ ngô li yêu này chỉ cho yêu cho là ấy rồi này nông nó bia mà chỉ lo từ tới chỉ thầu lúc trả tơ bì chỉ bỏ chế cú là cho bây giờ phát kế chế cú là hay đâu cú chỉ là tiền cú cho chỉ là ruột hồ đó sợ đời mù đó nó cú là cho tàu gì mong sơn gió sư bây một种度是被路绕拍看切打，佢啲呢扎切打，可能有一個股殺切到時候叫我叫我啲啊啲啊，他路被對呢對子，他路被對佢對啲，vì họ từ vì mua lỡ我叫lo lỡ我呢我子，人到頭，都這啥老麼，都只這啥老麼的時候，都都這啥正路就被對，不拿不知被對呢對子，給琢磨我能呀。用是呢。